Hello and welcome to another writing video by Johnny IELTS. So this is class IELTS number 36. So we're supposed to have 5 people in this class today, but okay, only 3 here, but don't worry. The late one or the one who's not present in the class, they can watch the video later and learn from it. So ladies, how are you? Yes. You doing fine? Fine. Yes. Are you okay with deadlines and everything? Still okay. Still okay. Right, okay, so let me just... Okay, so this is what we are doing today. We're working on a writing test 2 of test number 2 of Cambridge Practice Test, book number 10, Academic, okay? Và bây giờ hôm nay chúng ta sẽ làm cái bài writing test 2 Academic trong test số 2 trong cuốn Cam 10 Practice Test gồm các bạn lớp 36 này, okay. Alright, some people think that all university students should study whatever they like. Một số người nghĩ rằng tất cả mọi sinh viên đại học nên học bất kỳ thứ gì họ thích. Others believe that they should only be allowed to study subjects that will be useful in the future, such as those related to science and technology. Những người khác thì là tin rằng họ chỉ nên được cho phép học những cái môn học mà nó sẽ là hữu dụng trong tương lai, ví dụ những môn liên quan đến môn science, những môn khoa học hoặc là công nghệ chẳng hạn. You have to discuss both these views and give your own opinion. Các bạn phải tranh luận cả hai cách nhìn nhận này luôn và cho cái nhận định cá nhân của các bạn. So of course, you have to discuss both of these two views, like, you know, and then you have to give your opinion by the end, of course. So you cannot left out any side at all. You have to discuss both equally, okay? Cái bài này yêu cầu mình phải discuss, phải tranh luận cả hai cách nhìn nhận này và mình phải nên làm cả hai luôn nha, không có được bỏ rơi bất kỳ cái khoản nào nha các bạn. Alright. So first thing first, analyze the question. Bây giờ phải phân tích cái đề đã. So all university students should study whatever they like. Tất cả mọi sinh viên đại học nên học bất kỳ thứ gì họ thích. And the other one is like, they should only be allowed to study subject that will be useful in the future. So this is the second point you have to discuss. Cái luận điểm thứ hai đó là chỉ được cho phép học những môn học nào mà sẽ là hữu ích trong tương lai. And basically the scope is about science and technology. Và cái phạm vi nó gói gọn lại là môn science and technology chẳng hạn. So basically this is the scope of this essay. Focus on science and technology or the other subject, you know. So it means that you cannot talk about, like, say, service, for example. Hospitality, you cannot talk about that. Because the scope of this essay does not talk about those subjects, okay? They only talk about, like, science technology. In the second point, cái luận điểm thứ hai này nó chỉ nói là nó cho một cái ví dụ hai môn là science và technology. Thì mình sẽ không thể nào nói về cái ngành ví dụ hospitality, ngành quản lý du lịch nhà khách sạn được, hay là những ngành khác được, mà cái scope, cái phạm vi nó chỉ tập trung vào science và technology thôi các bạn. Okay, so discuss both these fields. So first thing first, opening. Mở bài cái đã. So I've already explained to you how we can do opening. So first thing first, paraphrasing. Cái thứ nhất, mình mở bài là phải viết lại bài bằng những cái từ đồng nghĩa này. Some people think that you can say some people have an idea that, một số người nghĩ rằng, tức là họ có một ý tưởng rằng. Some people have an idea that, which means some people think that. All university students, tất cả mọi sinh viên đại học. So everyone. So
every college student. So basically college and university is the same thing. Hai cái từ college và university này y chang nhau ha. Mỗi một sinh viên đại học, all university students or every college students. I mean the meanings is similar. Cái nghĩa của hai cái này nó giống nhau cho nên nó thay thế nhau được. Or you can just use the same, I think, all, I think. Dùng lại y chang từ đó luôn. That all college students should study whatever they like. Nên học bất kỳ thứ gì họ thích, tức là học những môn ưa thích của họ. So basically study whatever they like can means like should study their subjects of interest. Những môn học mà có hứng thú của họ. They are subject of interest, which means subject that they like. However, some other argues that students, they, I can use the word students again. Okay, no. Let's just use university goers. Những người đi học đại học, những người đi học đại học tức là những người sinh viên không gì nữa. University goers is of course students. Others argue that university goers should only be allowed, chỉ được cho phép. Chỉ được cho phép tức là họ phải bị giới hạn lại một cái gì đó. Should only be allowed, which means they are limited to like something. Should only be limited to study subjects. Subject that will be useful in the future. I can use like study useful subject. Những môn học mà sẽ là hữu ích trong tương lai tức là useful subjects. Only limited to study useful subject means subject that will be useful in the future. Only limited to study useful subjects such as the one related to, giống như những cái mà liên quan đến, such as the ones related to science technology. I can say such as science and technology related ones. Các bạn nhớ cái dấu gạch ngang này không? Do you remember this one? Yes. This hyphen, it's part of what forms a compound adjective. Nó là một phần, cái dấu gạch ngang là một phần của cái gọi là tính từ ghép. Cho nên là nó không có khoảng trống ở đây. There's no space here, there's no space there. Okay? So here, science with a hyphen, which means it's linked to this word related. And this technology is linked with the word related to. Cái chữ science có dấu gạch ngang này chứng tỏ là nó có liên quan đến cái từ related đằng sau. Còn cái chữ này technology cũng liên quan từ related luôn. Nó chỉ nên được giới hạn để học những cái môn hữu dụng, ví dụ như là những môn có liên quan đến cái này. Okay, this is one way. And then they ask you to discuss both these views. So class, which one should I go? Which one should we go in this essay? Which direction? So what's your opinion? The first or the second idea? Lớp mình ủng hộ cái nào? Second. The second? Yes. Okay, in this essay, let me try to write an essay that
the first essay will be like supporting the first. The second essay will be support the second. So let's make this one a long video, shall we? Mình sẽ làm một video dài, một cái là để ủng hộ cái đầu tiên, một cái là sẽ ủng hộ cái thứ hai. Okay. So first thing. Thế thầy em chưa hiểu cái chỗ cái đoạn mà thầy dùng chữ should only be limited đó, thì em chưa hiểu là tại sao nó lại là đồng nghĩa với chữ should only be allowed. Tại vì em nghĩ là những người khác tin rằng là ý là những cái người sinh viên thì nên được học những cái môn mà hữu dụng trong tương lai. Còn nếu mà đoạn này mà em dịch thì là nên, ý là nên I giới think hạn. there's something with the meaning here, isn't it? Okay, I understand now. Should only be should only be allowed. Huh? Yeah. Permitted. Chỉ nên được cho phép. Should only be permitted. Yeah, permitted. Okay, good point. Rất tốt. Very good. So I'll write like something like here. As a freedom of choice. Or you can say when the freedom of choice is in the hand of learners. Khi mà cái sự tự do lựa chọn nằm trong bàn tay của những người học. When the freedom of choice in the hand of learners. So it means that they should study whatever they like because they have freedom now. Mình ghi câu này khi mà cái sự tự do được lựa chọn nằm trong tay của những người học. Tức là họ được cho phép chọn học bất kỳ cái gì họ thích. When the freedom of choice in the hand of learners, there would be many benefits. There would be benefits. There would be several benefits. Khi mà sự tự do lựa chọn nó nằm ở trong bàn tay của người học sẽ có nhiều ích lợi đấy. There would be several benefits. Hands. Because there are many hands. You have both hands, you know. Có hai bàn tay. There would be several benefits. So if you write this sentence, it means that you are implying that you support the first point. Nếu các bạn ghi cái dòng này, tức là các bạn đang hàm ý là mình đang ủng hộ cái đầu tiên, cái luận điểm đầu tiên là được cho phép chọn bất kỳ cái gì học cũng được. You don't exactly have to say personally, I support the first opinion. Các bạn không cần phải ghi là về mặt cá nhân, tôi ủng hộ cái luận điểm đầu tiên, không cần phải vậy. Trong cái ý mà các bạn ghi, nó ủng hộ là đủ. Oh, Miss Newman is here. Hello, Miss New. Oh, hello. How are you? I'm good. I just come home now because so traffic outside. Traffic on Christmas Day, huh? Yes, Okay, we're working on writing test 2 now. Don't worry. Relax. Thank you. Just relax. You can watch the video later. Thank you so much. You're welcome. Yes. Okay, so this is the first opening. Let me do the second opening, okay? Cách mở bài thứ hai nè. Okay, so I'll use passive voice now. Dùng thay bị động đi. Alright, so identify subject, verb, and object here. Some people think that all university students should study whatever they like. So the subject that they study is the main focus here, isn't it? Cái môn học mà họ chọn đó, nó là cái tập trung chính ở đây, right? Yeah.
they should only be allowed to study objects, subjects. So this one sounds like, you know, it's already like passive voice here. Cái chỗ này nó đã là passive rồi, nó ở cái thể bị động rồi, sẵn rồi. So how do we do this? Okay, I think I should stand up now. I've been sitting too much. Of course, I try to stand up today a lot, so just don't want to get too fat, you know. If I get fat, nobody's gonna see me playing piano. Really, people are like very superficial. If they see me getting fatter, they will not watch me play piano. I know it so well. Human nature, bản chất con người. You know, it's human nature. We were born very superficial. Even though we try to be deeper, but no, we are still very superficial. Bản chất con người vẫn rất là superficial, rất là bề mặt. You know. Anyway. So let's say that it's hard to do passive voice in this essay, isn't it? Nó cảm thấy nó hơi khó khi mà làm cái thể bị động những cái bài này. It feels like it's not that easy to do passive voice in here. Maybe the second sentence I can do passive voice. I can say that subjects, useful subjects in the future, such as science and technology related, should be learned by students. For example, mình có thể nói là những môn học được hữu dụng trong tương lai, ví dụ những môn liên quan đến science and technology nên được học bởi sinh viên chẳng hạn, thì nó có một cái thể bị động ở đây. Nhưng mà cái câu đầu này nó có vẻ nó không có dễ dàng làm thể bị động, you know. The first sentence is not that easy to do passive voice here. So let's just say there's an argument. So let's just say it is arguable whether, câu là cái câu điển hình của IELTS luôn á. This is a typical IELTS opening. You know, it is arguable whether, vẫn còn được tranh luận liệu mà. It is arguable whether whether students desired subjects, những môn học được mong muốn, được ưa thích của sinh viên. Whether students desired subjects. Okay, student plural, so you remember? Student plural. So basically when you use apostrophe S, we don't use apostrophe S anymore, we just use S apostrophe. Các bạn nhớ cái vụ mà số nhiều mà khi mà sở hữu cấp không? Mình không có phẩy S nữa. Mình sẽ chỉ là đặt một dấu phẩy đằng sau có chữ S thôi, tức là S phẩy. It's arguable whether students desire subjects. Should be learned by students. But that sounds weird, right? Students desire subjects should be learned by students. Nghe cái kỳ, giống kiểu mà những môn học ưa thích của sinh viên nên được học bởi sinh viên. Nó nghe kỳ lắm. So that's why I said that the first sentence is not easy to do passive voice. Cái câu đầu không có dễ làm passive voice đâu. Should be taught in university. I know why. Okay, so I can connect the two sentences together to do passive voice together. Mình có thể gộp hai cái ý này lại để làm cái thể bị động cùng nhau. Whether students desire subjects or only useful ones, such as science and technology related
should be allowed in school. Vẫn còn được tranh luận liệu mà những cái môn học được ưa thích của sinh viên, học sinh hoặc là chỉ có những cái môn hữu dụng, ví dụ liên quan science technology, nên được cho phép ở những trường học. Nên được cho phép ở những trường học tức là nó được cho phép để học. You know, if they say it's allowed in school, it means they are allowed to study, of course. Okay. But then again, students' desired subject should be allowed in schools. Is it the same as all university students should study whatever they like? Liệu cái câu này, những môn học ưa thích của sinh viên nên được cho phép trong những trường học, liệu nó có bằng nghĩa với lại tất cả mọi sinh viên đại học nên học bất kỳ cái gì mà họ thích? Nó có bằng nghĩa nhau không? So that's why I said doing passive voice in this essay is not easy. It's not easy. Or maybe I can just leave it. Just leave it. Bỏ đi. So some essays, it's really difficult to do opening. Sometimes it's really difficult. So maybe I should do the third way. Just try to be a bit more creative. Cách thứ ba, mình có thể dùng cách thứ ba nó sáng tạo hơn như thế này. Let's just say certain individuals argue that, một số cá nhân tranh luận rằng a freedom of choice, a freedom of subject choice, một cái sự tự do về lựa chọn môn học, a freedom of subject choice. No, it's not that easy to do passive again. Cũng không khó, cũng không dễ để làm passive ở đây. Students. The college students should practice their freedom of subject choice. Một số cá nhân tranh luận rằng những sinh viên đại học nên là thực hiện cái quyền mà tự do lựa chọn môn học của họ, tức là học bất kỳ gì họ thích. Of course, they should practice their freedom of subject choice, which means they should study whatever they like. Or, nếu họ tranh luận, phải tranh luận giữa hai cái nào đó. If you argue, you have to argue between two things, isn't it? Hoặc là chỉ có những môn học hữu dụng nên được cho phép trong cái phòng học, tức là nên được cho phép để học. So if they only useful subjects should be allowed in the classroom, which means that they should only be allowed to study subjects that will be useful in the future. By useful, bằng cái chuyện mà hữu ích á. By useful
By useful it implies, bằng chuyện mà hữu dụng nó hàm ý rằng, by useful it implies the ones, it implies the one related to science and technology. Bằng cái chuyện mà hữu dụng á, thì nó hàm ý là những cái nào liên quan đến science and technology. So this is extra information to give this piece of information here, you know. Cái này thông tin phụ thêm để cho cái mẫu thông tin nằm đây, chú ý đây. Okay, there you go. I think this is too much already for opening. Quá đủ cho cái opening luôn rồi. I think, okay, now let me do outline. But usually I don't write outline, just write the whole essay out, you know. Thường là theo cái thói quen thầy không viết outline đâu. Các bạn hãy viết. Nhưng mà mình quen mà mình viết hẳn luôn câu cú các thứ luôn rồi. Okay, so let's use one paragraph of the body for the first idea, another one for the second idea. Một đoạn thân bài ủng hộ ý 1, một đoạn thân 2 ủng hộ ý 2. So as far as subject choice is concerned, is a matter of concern, miễn sao cái chuyện mà lựa chọn môn học là cái chủ đề lo lắng, quan tâm. As far as subject choice is a matter of concern, there are several benefits there are several benefits when learners decide to study their desired subjects. Miễn sao mà cái sự lựa chọn môn học đó là cái vấn đề đang quan tâm ở đây. Phải có một số cái ích lợi khi mà những người học quyết định học cái môn học mong muốn của họ. So, when learners decided to study their desired subject, it means the same as study whatever they like. Nó cùng nghĩa với chuyện muốn học cái gì thì học. Ok, thì tức là cái câu mở đầu này nó sẽ mở đầu một cái đoạn để mà giống như là nói về cái chuyện mà luận điểm 1. So this sentence is a leading sentence. Now, second sentence. So what do you think, class? Mấy bạn nghĩ cái ích lợi của chuyện mà muốn học gì học thì như thế nào? Được học môn mà yêu thích thì sao? Thì đương nhiên họ sẽ có đam mê đúng không các bạn? So of course when people learn whatever they like, they will have passion. They will have a passion to push to the end and to overcome difficulty, isn't it? Sẽ có cái đam mê để vượt qua tất cả khó khăn trong môn học đó và có thể đi đến cùng được. Rồi. When students, well, you can just say that passion is the number one benefit or advantage. Có thể nói là cái chuyện đam mê nó là cái lợi ích số 1 luôn á. Passion is the number one advantage. And due to this, learners or students can overcome difficulties during their study to reach their goals. Sinh viên có thể vượt qua những khó khăn trong chuyện học của họ để mà đạt được cái mục tiêu của họ. Xong rồi câu thứ 3 có thể là mình sẽ khai triển cái ý này ra để giải thích cái này cho nó rõ ràng hơn. So the second sentence basically
you talk about one benefit, okay? Because you said there are several benefits, you have to say at least two. Khi các bạn nói có nhiều lợi ích thì các bạn phải nói ít nhất là 2 lợi ích nhé. So this is one benefit here. But I feel like you need to expand further your idea. So the third sentence will explain this sentence in better words. So in other words, nói cách khác thì sao? Oh my god, my hair looks terrible now. Moment, please. See, I talk too much today. In other words, being passionate so in other words, a passionate learner sẽ có thêm động lực. A passionate learners could possess more motivation. Nói cách khác thì một cái người học mà đam mê á có thể sở hữu nhiều cái sự động lực hơn. Would possess more motivation. Would possess more motivation. Would possess more motivation during their study, during their learning process, trong suốt quá trình học của họ, có thể có nhiều động lực hơn trong suốt quá trình học của họ. During their learning process. And then this one leads to what? And this one leads to what? Và cái điều này dẫn điều gì nè? Which leads to, which translates to. Mà điều này nó translate, nó dẫn đến, nó phiên dịch lại, nó biến hóa thành gì? Which translates to, which means it leads to, which translates to less laziness, ít sự lười biếng hơn, less laziness, and more productivity, và nhiều sức sản xuất sáng tạo, nhiều sức lao động, nói chung là làm được nhiều thứ hơn. And more productivity. Therefore, câu thứ tư nêu ra cái hệ quả của cái việc có thêm productivity và less laziness. So basically, the fourth sentence I feel like I should expand further. Like, what's the result of having less laziness and more productivity? Đó, các bạn thấy không? Thông tin cũ của câu cũ, thông tin mới câu cũ trở thành thông tin đã biết ở câu mới. See, like new information in the previous sentence become known information in the in a new sentence. Therefore, goals could be achieved relatively easier in this case. Vì thế những cái mục tiêu có thể được đạt được một cách tương đối dễ dàng hơn trong trường hợp này. Okay. So I feel like maybe now is it's time to talk about the second benefits. Mình cảm thấy đây là cái thời điểm để nói về cái lợi thứ hai. This is 75 words, you see. Okay, I can talk about the second benefits in the second paragraph if I want to. Another good point, một cái điểm tốt nữa, another good point.
Another good point when students like their subject of study. Một cái điểm tốt nữa khi sinh viên học sinh thích cái môn học mà họ học. Another good point when students like their subject of study is that hai chấm is that two dots and then what other okay beside from passion to achieve the goals, what else? Nếu mà họ được học những cái môn mà họ thích ấy, thì họ sẽ chủ động kiểu tìm hiểu với thầy. Exactly. If they like what they do or what they study, they will actively, proactively search for information. So what does it lead to then? Thì cái việc thì cái kết quả sau này là họ sẽ học hỏi được nhiều hơn. Could be. So basically, the end result is that they can learn much more than the ones that have been pushed to study, right? Is that it's the drive to seek knowledge. Một cái điểm tốt nữa khi sinh viên học sinh thích môn học của họ là cái động lực, cái sự mà thôi thúc để mà tìm kiếm kiến thức. It's the drive to seek knowledge, which means like something in you drive you to seek for new knowledge, to find new knowledge. It's the drive to seek knowledge. And then basically the second sentence, I would try to explain this main point of this paragraph better. Cái câu thứ hai mình sẽ ráng mình giải thích cái luận điểm này một cách rõ ràng hơn chẳng hạn. In particular, điển hình thì sao? In particular, cụ thể thì sao? As the interest grow, khi mà cái sự ưa thích nó nở rộ. As the interest grow during the study of desired subjects, khi mà cái sự ưa thích đó, nó ngày càng nó mở rộng ra, nó càng lớn lên trong suốt cái sự học hành, sự nghiên cứu những cái môn học ưa thích đó. As the interest grows during the study of desired subject, learners would likely spend a large amount of time to discover pockets of information online. Let's just say discover sources of information online. Những người học sẽ có xu hướng là would likely spend, sẽ có xu hướng, có khả năng cao là dành một lượng lớn thời gian khám phá những cái nguồn thông tin trên mạng. To discover sources of information online. And then, so this sentence basically explain the drive to seek knowledge. Cái câu này giải thích là cái thôi thúc đi tìm kiếm cái tri thức đó là cái gì. So basically, I think the third sentence I will provide a result of that. Câu thứ ba có thể mình sẽ cung cấp spend a large amount of time discovering or to discover. Weird. It should be to spend
To spend time. To spend time doing something. Of course. Spend time doing something. So spend time discovering. So the third sentence, I should write the result of that. As a result. Câu thứ ba mình sẽ viết cái kết quả của cái việc mà dành thời gian đi tìm kiếm nhiều nguồn thông tin như vậy trên mạng. As a result. The knowledge seeker, cái người mà đi tìm kiếm kiến thức đó, the knowledge seeker. So basically the knowledge seeker is the same as learners in this case. Những người đi tìm kiếm tri thức tức là nó sẽ bằng với lại những người học trong trường hợp này. Một cách nói khác thôi, just another way to paraphrase them, you know. You don't have to say they, you can say knowledge seeker or learners. As the result, the knowledge seekers would be able to possess, sẽ có thể mà sở hữu, would be able to possess a large amount of useful knowledge. A large amount of useful knowledge which could help in their future career. Như một hệ quả, những người đi tìm kiếm tri thức có thể là sở hữu một cái lượng lớn những kiến thức mà hữu dụng mà có thể giúp trong cái ngành, cho cái gọi là con đường công danh sự nghiệp sau này của họ. Useful knowledge could help in their future career. Okay, I think this is a good point already, and it's enough. 65 words, you see. So combined with this one, it's 140. 140 nè, 2 đoạn. Now, so basically, third paragraph, I would write about, say, the second point here. Mình sẽ viết về cái luận điểm thứ hai này ở cái đoạn thứ 3 thân bài, okay? But let's first think for a moment. Now, so the second point, I can say that, okay, so when they are only allowed to select a subject that will be useful in the future, so that this is certainly a limitation, isn't it? So when limitation is imposed, cái này là đương nhiên là một cái sự mà giới hạn áp đặt lên người ta để chỉ được cho học những môn học sẽ được hữu dụng tương lai. So I can say that on the other hand, mặt khác thì sao? On the other hand, when a limitation is imposed, when a limitation of subject choice is imposed, khi một sự giới hạn của sự mà lựa chọn môn học được bị áp đặt lên, when a limitation of subject choice imposed, it means the same as they are only allowed to choose subjects there. Nó sẽ đồng nghĩa với chuyện là chỉ được cho phép học những môn học nào đó, tức là một cái sự giới hạn về mà lựa chọn môn học được bị áp đặt lên. When a limitation of subject choice is imposed, there are mình có thể ghi là điểm bất lợi hoặc điểm lợi ở đây đều được nha. Nó tùy vào cái opinion của các bạn thôi. So basically, when the essay asks you to give your own opinion, of course, opinion varies. So you can do whatever they want, do whatever you want when they ask you to give your own opinion. Of course, you can say that, okay, there are good points only. Or you can say, okay, there are bad points only. Or you can say, okay, they are good and bad. It's up to you. Nếu cái đề bài nó hỏi là cho nhận định cá nhân của các bạn, tức là mỗi nhận định thì mỗi người lại có một nhận định khác nhau mà. Muốn cách gì cũng được.
có thể là chỉ nói về điểm tốt, hoặc chỉ nói về điểm xấu, hoặc nói về cả hai. You know? Okay, so here so basically in the first two body paragraph, I talk very good about like benefits of, letting them choose whatever they like. So it implies that in this essay, I'm supporting the first idea. Nếu mà hai cái đoạn thân bài này thầy viết tốt hết về một cái bên nào đó, tức là nó hàm ý là mình đang ủng hộ cái luận điểm đầu tiên. Chẳng hạn vậy, mình thông qua những cái mà mình viết đó, mình có thể hàm ý được như vậy được. Okay, so on limitations of insurance imposed, there are certain pros and cons. Có một số điểm lợi và hại đi. Okay, I will write like pros and cons in this paragraph, okay? Mình sẽ nói cả điểm tốt, điểm xấu luôn trong chuyện này. As the scope of study narrows down to science and technology related subjects. Khi mà cái scope is basically, scope means like the range, phạm vi. When the scope of the study, khi mà cái phạm vi học á, nó bó hẹp lại. Narrow down means like it's getting smaller and smaller. Narrows down to science and technology related subjects. It would push the countries scientific and technological advances. Nó sẽ có thể là nó push, nó thúc đẩy những sự tiến bộ về mặt khoa học và công nghệ của cả đất nước đó. So this is a good point, okay? The country, there are pros and cons. I delete the word certain because basically, what if I only talk about one pros and one cons? So I can just say there are pros and cons. Lỡ đâu mình chỉ nói một cái điểm lợi, một điểm hại thì mình bỏ chữ certain đi. Chẳng hạn, một số, không có một số nữa. Có điểm lợi, có điểm hại thôi. There are pros and cons. Okay. Thầy ơi. Say again? Cái câu đầu tiên nó bị thiếu mất cái ý là những cái môn học mà hữu dụng cho tương lai ấy, thì nó không đầy đủ ý thì nó có làm sao? You said that the first sentence is not really full in terms of meanings because it didn't include this one, right? That's why in the second sentence I put this piece of information down. Đó là lý do tại sao ở câu 2 thầy lại thêm cái mẫu thông tin này vào để nó mà nó giải thích rõ ràng hơn. Cái ý những cái môn học mà hữu dụng cho tương lai ấy. Oh, you mean so basically this part is not included? Yeah. Oh, Yes. okay, I forgot. Okay, no problem. No problem. As the scope of study narrows down to useful, there you go, useful science and technology related subjects. Why not? Đặt đây luôn cũng được, sao đâu? Yeah, I can put it here, no problem. So this part actually provides more information about this sentence. See?
khúc này nó bổ nghĩa thêm vô câu trên rồi đó. It would push the country's scientific and technological advances to a new height. Đến một tầm cao mới. You see? A new height. Và có thể đem đến những lợi nhuận khổng lồ cách xù, đem đất nước đó nó tiến lên, you know. So basically it leads to what? A leads to B, B leads to C. A dẫn đến B, B dẫn đến C. Theo quan hệ bắt cầu toán học thì A sẽ dẫn đến C. You know. So according to the what's it called? Mathematical relation. A leads to B, B leads to C, so A will lead to C. You know. Yep. I'm just kidding. Which enriches the nation. Which enriches the nation. I mean the economy and the nation. Mà làm giàu thêm cho nền kinh tế và đất nước. So this is an advantage, of course. Đây là một cái ích lợi. Okay, to a new height, which enriches the economy and the nation. Okay, maybe maybe the third sentence. I will go into talk about cons then. Mình sẽ nói về cái bất lợi ở cái câu thứ 3 đi. Never tell us, which means however. Tuy nhiên, never tell us. This limitation or this move. Tuy nhiên cái động thái này, this move means like when you limit a subject choice. So it means this move. Cái động thái này tức là giới hạn lại môn học á. Never tell us this move. Chắc chắn nó sẽ dẫn đến chuyện là có quá nhiều cạnh tranh trong cái ngành đó chẳng hạn. So of course when you limit like people to only a certain path, there would be like an enormous amount of people who graduate in that field, you know, and it creates an imbalance in the market, job market. Nó dẫn đến một cái sự mà bất ổn trong cái thị trường lao động, và nó dẫn đến sự thất nghiệp dài lắm á, cạnh tranh kinh khủng, and it leads to like a lot of unemployment, and then a decrease in their salary or competition, you know. Very likely. This move would result in a much higher competition rate, một cái tỷ lệ mà cạnh tranh cao hơn rất nhiều, a much higher competition rate in the job market. As a massive number of graduates, a massive number of future graduates compete for a tiny sum of job positions. Động thái này sẽ dẫn đến một cái tỷ lệ cạnh tranh cao rất nhiều trong cái thị trường lao động. Khi mà một cái số lượng khủng khiếp những cái người mà tốt nghiệp trong tương lai cạnh tranh cho một cái khoảng nhỏ xíu những vị trí công việc. Compete for a tiny sum of job position. This leads to, và điều này dẫn đến gì các bạn? Câu tiếp theo nó sẽ giải thích là cái vấn đề ở đây là gì? Nó sẽ giải thích thêm vấn đề. So basically the next sentence I will try to explain further why is it bad.
This leads to an enormous unemployment rate. Nó sẽ dẫn đến một cái tỷ lệ thất nghiệp lớn lắm luôn á. An enormous unemployment rate and lower salary for the workforce. An enormous unemployment rate and lower salary for the workforce. Mà điều này dẫn đến gì nữa? Thất nghiệp thì sinh ra bệnh tật, sinh ra đói nghèo, sinh ra tệ nạn. And when you have unemployment rate very high, it leads to a lot of crime, leads to poverty and things like that, you know. Và sự phân chia xã hội and the what's it called? Division in a society. Which further exacerbate means make it worse, you know, mà nó còn làm tệ hơn. Which further exacerbates and the gap between the rich and the poor, giữa người giàu và người nghèo. Cái khoảng cách giàu nghèo á, nó làm tệ hơn nữa. Which further exacerbates the gap between the rich and the poor. Okay, so this one is a bad one, and this one is the good one. Pros and cons. Okay, this one 104 words, 104. So this one, how much? If I combine them, 244. You see, 244 nè. 244, and if I pick this one, yes, 35. 279, 279. 279 if I combine with this opening. Okay, I still need a conclusion, okay? A conclusion. Let's just say, to sum up, để tóm lại thì sao? Of course, because here I wrote like 2 benefits for the first point, 1 benefit for the second point, and 1 disadvantage for the second point. So of course, I have to say that I support the first point, isn't it? Cái luận điểm 1 mình đã cho 2 cái điểm lợi. Luận điểm 2 có 1 điểm lợi, điểm hại, thì đương nhiên cái bài này phải viết tốt cho cái luận điểm 1, right? Chứ đừng có mà gây ra hết hồn giám khảo. Làm hết hồn giám khảo. Nguyên bài em ghi agree nhưng cuối cùng em disagree, chứ hết hồn giám khảo chơi nữa. Điểm của em sẽ hết hồn nha. So if you try to, it's just a joke. If the whole essay you write like, okay, I agree, but in the end you say I disagree, that is bad. That is really bad for your grades. Don't surprise the examiner that way. Okay? To sum up, it appears that, có vẻ như rằng, it appears that there are many advantages to giving learners the freedom of subject choice. Có vẻ như rằng có nhiều lợi ích cho cái chuyện mà cho người học cái sự tự do của sự lựa chọn nghề nghiệp. It appears there are many advantages to giving learners the freedom of subject choice. Therefore, so basically the last sentence is like the aftermath or the result of this, you know, when I support this one. So what should the government do? Should they allow people to study whatever they like? Of course they should, right? Cái câu cuối nó là cái hệ quả của cái mình vừa mới viết này thôi. Therefore, governments around the world, chính quyền khắp thế giới, những chính quyền khắp thế giới, should respect
should respect this right. Nên tôn trọng cái quyền này. Should, in other words, should respect this right. Of the people. Vì thế, chính quyền trên khắp thế giới nên tôn trọng cái quyền này của con người. I mean, this is just like a result of what you just said. It closes the conclusion. Cái này là cái câu mà nó hệ quả câu đầu tiên của cái kết bài thôi. Và nó giống như nó làm cho cái conclusion nó nghe nó có vẻ đều đặn, nó nghe nó đều hơn, nó làm sao ta, nó đủ ý hơn á. It's like that. Alright, so should be enough. Sorry, so 209. Oh, sorry, 309. Nguyên cả bài là 309 rồi đó. So if I combine all these things, 309, you know. About that. About that. I mean, you can totally write that this one, it's like totally bad, totally good. It's up to you. Or good and bad, like me, up to you. Or you can write over here as totally good, totally bad, or good and bad. Up to you too, because they ask you to give your own opinion. So you are allowed to express whatever you want. Những cái bài mà nó cho là kêu nêu nhận định cá nhân các bạn như vậy, thì các bạn muốn làm gì thì làm. Có thể là hoàn toàn ủng hộ cái đầu, hoàn toàn không ủng hộ cái đầu, hoặc là viết một bên có lợi có hại, tùy các bạn à. Nó cho mình cái sự lựa chọn vậy đó. Okay, we did discuss both these views. Chúng ta đã có discuss cả hai cái view này rồi. Okay. Alright, any question class? Thầy chăm hỏi là cái ở phần opening cái cách thứ ba ấy, Yes. thì em thấy là thầy cái phần đầu cả cái đoạn này là thầy paraphrase cái đề thôi, chứ Nhưng mà không một có cách sáng tạo nào đó hơn. Yes. dạ, nhưng mà không có ngụ ý là mình sẽ nghiêng về cái ý kiến nào hết, thì có được không ạ thầy? Được Ý là chứ. mình chỉ cần Tại vì paraphrase cái thôi. mở bài thực sự mình không cần phải nêu ra cái nhận định cá nhân của mình ngay lúc mở bài, mình có thể nêu ở cuối bài chẳng hạn, hoặc trong cái bài đó. Yeah. Nhớ không? Like for example, in the opening, you don't necessarily have to give your own opinion right here at the opening. You don't have to. You can write it along the body, and you can write it here at the conclusion. Yeah. See? Any question, please? I need more question. Okay, make it smaller so you can see it easier now. Okay, and make it bigger now. Yes, there you go. Okay. Class, do you have any question? Nói chung cái lập luận á, nó chặt chẽ với các câu, tại vì sao nó theo cấu trúc zigzag mà tôi đã học rồi á, các bạn học rồi á. Like for example, cái thông tin mới của cái câu số 1 nó sẽ là thông tin đã biết ở câu số 2, và câu số 2 nó sẽ có một cái thông tin mới nào đó, xong rồi cái thông tin mới câu số 2 nó sẽ thành là thông tin đã biết ở câu số 3, theo kiểu mà cấu trúc zigzag vậy á, thì nó sẽ kết nối các ý lại rất là chặt chẽ. So basically, we learn about a zigzag pattern when we do academic writing. Basically, first sentence, new information in the first sentence become known information in the second sentence. And there should be new information for the second sentence, which will become known information for the third sentence. So that kind of zigzag pattern, it connects the sentences very well, you know. Okay, any question? No. Okay, let's stop here. I'm really tired now. Okay, that's the end of my videos.
please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.